xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một đôi vớ kiểu cơ bản như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len coton nặng 5g một cuộn. Và ở đây thì các bạn cần phải có 2,5 cuộn. Và kim móc mình dùng có độ dày đó là 4mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần thân vớ. Và để móc trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Và cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên tổng cộng là 73 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 73 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất trước đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua 2 chân mũi móc xích đầu tiên và bắt đầu từ chân mũi móc xích thứ 3 này được tính là chân mũi đầu tiên. Thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 35. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 35 rồi, tiếp theo đó là đến chân mũi thứ 36, 37 và 38 thì các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ quấn len quanh kim lần thứ nhất, đâm kim móc vào chân mũi thứ 36, kéo len qua lần thứ nhất. Tiếp tục đó là các bạn sẽ quấn len quanh kim lần thứ hai, đâm kim móc vào chân mũi thứ 37, kéo len qua lần thứ hai. Cuối cùng đó là các bạn sẽ quấn len quanh kim lần thứ 3, đâm kim móc vào chân mũi thứ 38, kéo len qua lần thứ 3. Sau khi mà các bạn đã có 4 đầu len trên cùng kim móc như thế rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua 4 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong 2 chân mũi rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào các chân mũi còn lại và móc lên các mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn móc và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Thì các bạn hãy nhìn ở đây cấu tạo của mỗi một chân mũi là gồm có 2 sợi len đan vào nhau và tạo thành chữ V như thế này. Một sợi len thì nằm ở phía bên dưới, còn một sợi len thì nằm ở phía bên trên. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 3 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Tiếp theo đó là đến chân mũi thứ 4 và bắt đầu từ chân mũi thứ 4 này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 34 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 34 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi ở chân mũi thứ 35, 36 và 37 bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở bên dưới và kéo len qua liên tục 3 lần cho mình. Sau khi mà các bạn đã có 4 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua 4 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong 2 chân mũi rồi. Với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 3 và bắt đầu từ dòng thứ 3 trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi tại 3 chân mũi, đó là chân mũi nằm ở chính giữa và 2 chân mũi nằm ở hai bên của chân mũi chính giữa là nằm ở đây.
Và với cái chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép. Sau đó là đến 3 chân mũi còn lại của phần đầu thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và các bạn sẽ làm lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ tư thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi thì các bạn đã móc xong phần giảm mũi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua phần giữ nguyên chân mũi và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Và để móc dòng thứ 5 trước hết đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 5 và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc đơn và các bạn sẽ móc lên đủ là 3 mũi móc đơn. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 5 rồi và không tính chân mũi mà các bạn đã móc lên bằng 2 mũi móc xích, chỉ tính các chân mũi mà các bạn móc lên bằng các mũi móc kép và mũi móc đơn thì tổng số chân mũi mà các bạn đang có là 65. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 6 và để móc dòng thứ 6 trước đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc đơn và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 3 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Tiếp theo đó với các chân mũi còn lại các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại một chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 6 và còn lại một chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên một mũi móc kép. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 6 rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 7 và bắt đầu từ dòng thứ 7 trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ theo thứ tự của dòng thứ 5 và dòng thứ 6 như mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 65 chân mũi và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 12 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 12 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc lên dòng thứ 13. Và bắt đầu từ dòng thứ 13 này trở đi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ 3, đó là phần tăng mũi. Và cách móc dòng thứ 13 sẽ tương tự giống như là dòng thứ 5 mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi thứ 32 là nằm ở đây thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 32 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi ở chân mũi thứ 33 bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 33 của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc liên tục 3 mũi móc kép cùng một chân. Như vậy là các bạn đã tăng xong 2 chân mũi rồi. Với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép. Sau đó thì còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 13 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 13 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 14. Và ở dòng thứ 14 này thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 6 mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi thứ 33 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 33 rồi, tiếp tục đến chân mũi thứ 34 thì các bạn sẽ tăng mũi cho mình bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 34 của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc liên tục 3 mũi móc kép cùng một chân. Như vậy là các bạn đã tăng xong 2 chân mũi rồi. Với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc kép và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng.
Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 14 rồi, với cái dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại cái bước xen kẽ của dòng thứ 13 và dòng thứ 14 như mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ tăng 2 chân mũi nằm ở chân mũi chính giữa trong tổng số 3 mũi móc kép mà các bạn đã móc cùng một chân là nằm ở đây, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 16 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 16 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của dòng thứ 16 này với lại các chân mũi của dòng thứ nhất, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ ấp hai mặt phải hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi đầu tiên của dòng thứ 16, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất, kéo chân mũi đầu tiên của dòng thứ 16 này qua chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của mỗi dòng và móc lên một mũi móc đơn. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi cùng mỗi dòng và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã nối đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua nối phần đầu thứ hai, và để nối thì trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm hai phần. Thì phần A là từ dòng thứ 5 cho đến hết dòng thứ 12 và phần B là phần còn lại. Và ở đây mỗi một dòng sẽ tương ứng với lại là một chân mũi. Và để nối thì trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên, sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Ok, như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc vớ rồi. Với chiếc còn lại cách móc cũng sẽ tương tự giống như là chiếc vớ thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và như vậy là các bạn đã có được một đôi vớ kiểu cơ bản như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.